Làm bằng khoai tây. Ừ.
Đây, bánh đến rồi đây. Để đây cho lấy chỗ cho anh ngồi. Đi đây anh ơi, cắt bánh cho hai anh em nhá. À. Mẹ cắt bánh thành pizza hả mẹ? Pizza. Thành pizza. Đấy, con lấy đi, con thích chọn miếng nào? Miếng này giòn chưa? Nóng không? Giòn lắm, không nóng đâu, nguội mà. Cho con miếng này nguội. Nguội mà. Ngon nào? Ngon nhỉ? Đây là bánh pizza làm bằng khoai tây. Còn miếng giòn này. Xong biến đấy, giòn cực. Giòn nhỉ? Anh ăn đây đấy hả? Giòn cao. Cái này là bánh mặn, không có ngọt. Nhưng mà nó phải ngon. Ngon đúng không? Tôi thích ăn bánh mặn mà. Đi ra ngon nhỉ? Ngon. Ăn rồi. Lấy giòn nè. Ngon quá. Ngon nhỉ? Ăn nhanh đi. Ăn cho no bụng đi. Đói bụng á. Ngon không? Ngon không? Thích ăn cái bánh kiểu này à? Sau làm bánh kiểu này nữa nhá. Khoai tây người ta đang còn nhiều lắm. Okay. Khoai tây người ta đang còn nhiều lắm. Rồi mẹ trông được nhiều lắm. Hôm nào ta lại làm nữa nhá. Vâng. Thế chứ miếng nữa. Miếng này giòn chưa?